Hello cả nhà. Hôm nay mình đi quay cảnh bắn pháo bông ở quê mình cho các bạn xem nha. Nhưng về hiện tại bây giờ thì mình đang có mặt tại thị xã H녕Ng NGdę, thuộc tỉnh Đồng Tháp. Các bạn thấy đường đẹp không? Bình thường ở đây là chợ hoa này các bạn. Bây giờ giờ giao thừa rồi, dẹp chợ hoa rồi, bây giờ làm bãi giữ xe. Trời, biết mấy ngàn chiếc xe nói trời. Đi nãy giờ mới tìm được cái chỗ cao để mà đứng quay nè các bạn. Khá là đông. Trời ơi, người ta ở đâu mà chen nhau đi vậy chàng. Mình lội bộ nãy giờ là thấy mệt lắm rồi đó các bạn. Đứng ở đây là trên cầu vượt. Cầu vượt này có thể quay toàn cảnh thị xã H녕Ng NGdę này các bạn. Mà ở đây bây giờ rất là đông người luôn. Mình quay chắc nhiều tiếng ồn lắm. Một chút xíu nữa bắn pháo hoa mình sẽ quay cho các bạn xem nha. Nhìn rất là đẹp luôn các bạn ơi. Rất là nhiều màu luôn. Mình đứng quay ở đây khá là xa đó các bạn. Cách khoảng 1 cây mấy số. Bên cạnh một dòng sông luôn nè. Các bạn thấy nó dạ bóng xuống nước không? Rất là đẹp ha. Mình không lại gần được các bạn ơi. Wow, đẹp quá.
Wow. Wow. Mình đứng xa ghê mà còn nghe tiếng nổ lớn như thế đó các bạn. Ở gần chắc quay tiếng nổ ồn lắm.
kìa kìa, làm đẹp không? Đó, cái tiền của em rồi. Kìa, cái tiền của trò luôn. Đẹp quá. Bây giờ thì mình về nhà thôi.